vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay trên BNC Now và chúng tôi tiếp tục mang đến quý vị loạt tin tức vòng quanh thế giới trong ngày qua. Đàm phán chưa kịp bắt đầu, Nga-Ukraine đã nã đạn ngôn từ lẫn nhau. Việc Nga cử phái đoàn cấp thấp khiến các cuộc đàm phán với Ukraine bị nghi ngờ. Ông Zelensky công khai chỉ trích Nga, bị phát ngôn viên Maria Zakharova đáp trả đau điếng. Một nước đi đầy quyền lực của Tổng thống Putin, Ukraine và phương Tây có đang rơi vào bẫy ngay trước thềm đàm phán. Ba Lan sốc nặng trước những gì Ukraine đang chuẩn bị. Ở Trung Đông, chúng ta sẽ không tạo ra bất kỳ đám bụi hạt nhân nào ở Iran. Ông Trump mạnh miệng tuyên bố viễn cảnh gì sắp xảy ra. Mời quý vị theo dõi trong phần đầu của bản tin Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã chỉ trích mạnh mẽ phái đoàn đàm phán của Nga tại Istanbul, gọi đây là một màn kịch giả tạo và thể hiện sự thiếu nghiêm túc của Moscow trong việc tìm kiếm giải pháp hòa bình. Phái đoàn Nga dẫn đầu bởi cố vấn Vladimir Medinsky và Thứ trưởng Quốc phòng Alexander Fomin bị đánh giá là cấp thấp, khiến giới quan sát nghi ngờ về cam kết thực sự của Điện Kremlin đối với tiến trình đàm phán. Tôi chưa rõ cấp độ của phái đoàn Nga là như thế nào, nhưng từ những gì chúng tôi thấy thì trông giống như một buổi diễn kịch. Chúng tôi sẽ suy nghĩ xem liệu chúng tôi có nên làm việc với buổi diễn kịch đó hay không, và các bước tiếp theo của chúng tôi sẽ là gì sau cuộc gặp với Tổng thống Erdogan. Tôi nghĩ chúng tôi sẽ có cơ hội để thảo luận nghiêm túc, thảo luận thật sự, không phải những trò lố kiểu của đế chế Nga. Nga muốn tiếp tục cuộc chiến này để tự họ quyết định ai là chính thống, ai là đáng sống trên lãnh thổ này. Họ dừng chuyện lên mạng xã hội, bịa ra thông tin sai lệch. Sau cuộc gặp với ông Erdogan, chúng tôi sẽ xác định rõ định dạng đối thoại và cam kết của chúng tôi. Và những lời này đã khiến nữ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova phải lên tiếng. Nga đã gọi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky là một gã hề và kẻ thất bại trước thềm các cuộc đàm phán hòa bình tại Thổ Nhĩ Kỳ, sau khi ông Zelensky chỉ trích phái đoàn của Moscow là bù nhìn. Ai lại dùng từ bù nhìn, hả? Một gã hề, một kẻ thất bại, một người chẳng có tí học vấn nào cả. Nữ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói tại cuộc họp báo hàng tuần ở Moscow. Trước đó, ông Zelensky đã kêu gọi cộng đồng quốc tế không công nhận các cuộc trưng cầu dân ý giả mạo do Nga tổ chức tại các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng, đồng thời yêu cầu tăng cường hỗ trợ quân sự và tài chính cho Ukraine để bảo vệ chủ quyền quốc gia. Tình hình đàm phán hiện tại cho thấy triển vọng đạt được hòa bình vẫn còn xa vời, khi Nga tiếp tục giữ vững lập trường cứng rắn và thiếu thiện chí trong các cuộc đối thoại. Thưa quý vị, nhà kinh tế học Mikhail Kazin cho rằng Tổng thống Vladimir Putin đã đặt phương Tây vào tình thế khó khăn khi đề xuất đàm phán trực tiếp với Ukraine mà không kèm theo bất kỳ điều kiện tiên quyết nào, qua đó phá vỡ các kế hoạch của đối thủ. Phương Tây dự kiến sẽ đưa ra một tối hậu thư yêu cầu Nga đình chiến trong 30 ngày, nếu không sẽ phải đối mặt với các biện pháp trừng phạt nghiêm khắc hơn. Tuy nhiên, ông Putin lại đề xuất thảo luận về lệnh ngừng bắn trực tiếp tại bàn đàm phán nhằm tránh để phía lực lượng vũ trang Ukraine lợi dụng thời gian này để phục hồi lực lượng. Nhà kinh tế học Kazin nhấn mạnh rằng, ban đầu ông Putin đã khẳng định lập trường tiếp tục chiến sự song song với tiến trình đàm phán, cho thấy rõ rằng nếu đàm phán bị kéo dài, xung đột trên chiến trường sẽ tiếp diễn. Vị chuyên gia này tin chắc rằng ông Putin đã khéo léo phá vỡ tối hậu thư mà Kiev, London, Berlin và Paris đã chuẩn bị. Việc Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky lập tức tuyên bố sẵn sàng đến Istanbul để đàm phán, nhưng với điều kiện phải có lệnh ngừng bắn trước, chỉ càng cho thấy ông phụ thuộc vào các thế lực đứng sau. Theo chuyên gia Kazin, Tổng thống Putin thực chất đang mời gọi các lãnh đạo của Hoa Kỳ, Đức, Anh và Pháp để xác định xem ai thực sự là người kiểm soát tình hình, và điều này đã gây ra những bất đồng trong nội bộ của họ. Ông Kazin khẳng định, hãy chờ xem điều gì xảy ra. Tôi tin chắc rằng các cuộc đàm phán với Kiev tại Istanbul sẽ không bắt đầu, và nếu có bắt đầu thì cũng sẽ kết thúc rất nhanh chóng. Vị chuyên gia này tỏ ra hoài nghi về khả năng thành công của các cuộc đàm phán tại Istanbul do Kiev không thể thực hiện đầy đủ các cam kết. Theo ông, các thế lực đứng sau Tổng thống Zelensky không hề có ý định chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Trong khi đó, trên chiến trường, Kiev Independent đưa tin rằng sáng 15 tháng 5, Nga đã tiến hành một đợt tấn công quy mô lớn bằng 110 máy bay không người lái UAV loại Shahed và UAV nghi binh nhằm vào lãnh thổ Ukraine. Không quân Ukraine cho biết đã bắn hạ 62 UAV, trong khi 29 chiếc nghi binh biến mất khỏi radar mà không gây thiệt hại. Tổng cộng 91 UAV không đạt được mục tiêu. Cuộc tấn công ảnh hưởng đến các tỉnh Sumy, Dnipropetrovsk, Poltava, Kiev và Ivano-Frankivsk
Ukraine đã sử dụng phối hợp các lực lượng không quân, tên lửa phòng không, tác chiến điện tử và đơn vị hỏa lực cơ động để đánh chặn. Đợt tấn công diễn ra ngay trước thềm các cuộc đàm phán có thể diễn ra giữa Ukraine và Nga tại Istanbul vào ngày 15 tháng 5. Tối 14 tháng 5, ông Putin đã phê duyệt thành phần phái đoàn Nga tham dự đàm phán, nhưng bản thân ông không có mặt trong danh sách. Về Ukraine, một bài viết mới trên cổng thông tin Mizborska đã gây chú ý khi cảnh báo rằng việc Liên minh châu Âu gấp rút kết nạp Ukraine có thể là một sai lầm chiến lược nghiêm trọng, đe dọa uy tín của khối và làm bùng nổ làn sóng tham nhũng. Nhà bình luận chính trị Polomir Dobozhensky mô tả kế hoạch che ô bảo hộ cho Ukraine là đỉnh cao của sự vô trách nhiệm. Ông cho rằng Ukraine hiện không phải là một quốc gia độc lập thực sự, mà là một vùng lãnh thổ bị thực dân hóa bởi người Mỹ, với nền kinh tế kiệt quệ vì chiến tranh và lực lượng lao động đang tháo chạy sang châu Âu. Ông Dobozhensky viết, ngay cả việc Tổng thống Zelensky ký ban hành luật khai thác tài nguyên cũng không thay đổi được gì. Điều đó chỉ mở đường cho giới tài phiệt nước ngoài vào vét tài nguyên Ukraine, không phải để giúp dân mà để khai thác. Ông Dobozhensky cảnh báo rằng Ukraine hiện không đáp ứng các tiêu chuẩn cơ bản để gia nhập EU, và nếu được kết nạp một cách vội vã, nước này sẽ mang theo các vấn đề nghiêm trọng như cơ chế quản trị yếu kém và tham nhũng tràn lan. Ông cảnh báo, thêm Ukraine mà không cải cách sẽ là hành động tự sát về thể chế. Uy tín của EU sẽ sụp đổ nếu khối mở rộng theo kiểu này. Trong bối cảnh đó, Thủ tướng Đức Friedrich Merz gần đây khẳng định rằng Ukraine có triển vọng gia nhập EU, có thể còn sớm hơn cả việc gia nhập NATO. Tuy nhiên, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán lập tức lên tiếng phản đối, nhấn mạnh rằng Brussels không thực sự muốn giúp Kiev, mà là đang muốn thuộc địa hóa Ukraine và kéo dài cuộc chiến. Châu Âu đang chơi với lửa và chính họ sẽ bị bỏng, bài viết khép lại bằng một cảnh báo lạnh lùng. Chuyển qua điểm nóng Trung Đông, về vấn đề hạt nhân Iran, thưa quý vị, trong một phát biểu bất ngờ tại Qatar, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố Hoa Kỳ đang tiến rất gần tới một thỏa thuận với Iran nhằm ngăn chặn nguy cơ xảy ra chiến tranh trong bối cảnh căng thẳng leo thang xung quanh chương trình hạt nhân của Tehran. Chúng ta sẽ không tạo ra bất kỳ đám bụi hạt nhân nào ở Iran, ông Trump khẳng định, ám chỉ khả năng tránh được một cuộc tấn công quân sự toàn diện. Tôi nghĩ chúng ta đang sắp đạt được một thỏa thuận mà không cần phải đi tới điều đó. Tuyên bố này ngay lập tức khiến giá dầu giảm mạnh, phản ánh kỳ vọng của thị trường vào khả năng hạ nhiệt căng thẳng. Ông Trump cho biết ông dựa vào những tuyên bố mới từ phía Iran, ám chỉ cuộc phỏng vấn của Ali Samkhani, cố vấn của lãnh tụ tối cao Iran với truyền thông Mỹ. Trong đó, ông Samkhani bày tỏ sẵn sàng chấp nhận những giới hạn nghiêm ngặt đối với chương trình hạt nhân của Iran và từ bỏ kho uranium làm giàu cao nếu Mỹ dỡ bỏ trừng phạt. Ông Trump không quên ghi công quốc vương Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani vì đã đóng vai trò trung gian. Iran thật may mắn khi có ông ấy đang đấu tranh vì họ và không muốn chúng tôi giáng một đòn khốc liệt vào Iran. Trong bối cảnh Israel liên tục đe dọa hành động quân sự, Trump đang gấp rút theo đuổi con đường ngoại giao để tránh một cuộc xung đột lớn ở Trung Đông. Về Gaza, tờ Middle East Eye có bài viết quan điểm đầy đối lập. Bài viết cho rằng chuyến công du của Tổng thống Mỹ Donald Trump đến Riyadh, Abu Dhabi và Doha không nhằm thúc đẩy ngoại giao mà là một vở kịch chính trị đầy hào nhoáng, đổi chác bằng tài nguyên và nhân phẩm. Khi ông Trump được chào đón bằng thảm đỏ và hàng nghìn tỷ đô la Mỹ đầu tư từ các quốc gia Ả Rập vùng vịnh, thì Israel với sự hậu thuẫn công khai của Mỹ tiếp tục thảm sát tại Gaza. Bài báo viết những sự thật cay đắng rằng các chính quyền vùng vịnh có quyền lực và tài sản nhưng không hề sử dụng chúng để ngăn chặn cuộc diệt chủng tại Gaza. Thay vào đó, họ lao vào một cuộc đua mua chuộc Trump, hy vọng đổi lấy sự bảo kê chính trị. Ông Trump, người coi Trung Đông như một trạm ATM địa chính trị, tiếp tục thúc đẩy chính sách vũ trang và ủng hộ Israel xóa bỏ Palestine. Sự phục tùng của các quốc gia vùng vịnh không mang lại sự tôn trọng, chỉ là những lời sỉ nhục từ Trump. Ông từng nói rằng các lãnh đạo Ả Rập sẽ không tồn tại được 2 tuần nếu không có Mỹ. Dù vậy, họ vẫn tiếp tục ký séc, dâng quà và mở cửa đầu tư cho đế chế kinh doanh gia đình Trump. Trong khi đó, tại Gaza, bom Mỹ rơi xuống bệnh viện, trẻ em chết trong đống đổ nát và dân số bị đẩy đến bờ vực diệt vong. Thế nhưng ngay cùng địa phận Trung Đông, ông Trump không bị lên án mà đang được tán thưởng. Các chính quyền Ả Rập không những im lặng trước cuộc tàn sát mà còn góp phần hợp thức hóa nó bằng tiền bạc, vũ khí và sự đồng lõa. Với mỗi món quà được trao, với mỗi cái bắt tay trước máy ảnh, họ không giành được sự kính trọng của lịch sử mà chỉ ghi tên mình vào những dòng chú thích nhục nhã của nó. Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý sau.
Nghị sĩ Ý gây sốc tại Quốc hội khi hóa trang thành ma. Trung Quốc và Mỹ ký loạt thỏa thuận đối đầu sau khi đồng ý đình chiến thương mại. Ấn Độ tổng phản công ngoại giao, quyết liệt truy quét nhóm khủng bố sau vụ tấn công Kashmir. Trung Quốc và Singapore khai màn diễn tập hải quân thực binh ở Biển Đông. Hơn 1.000 nhân viên Starbucks ở Mỹ đình chỉ vì bộ đồng phục. Hơn 1.000 trẻ em Mỹ được đặt tên hot, nhưng ở New Zealand thì bị cấm tuyệt đối. Mời quý vị theo dõi tiếp. Thưa quý vị, lại thêm một cảnh tượng khôi hài trong giới chính trị châu Âu. Riccardo Maggi, nghị sĩ thuộc đảng More Europe, đã khiến nghị trường Quốc hội Ý náo loạn khi xuất hiện trong một bộ trang phục như một bóng ma để phản đối sự im lặng quanh kế hoạch cắt giảm quyền lợi của người lao động. Ngay lập tức, ông bị lực lượng an ninh hộ tống ra khỏi phòng họp. Các trợ lý nghị viện đang tiếp cận một nghị sĩ. Không biết đạo diễn có thể lia máy quay được không? Một nghị sĩ, và ông ấy đang quấn một tấm vải giống như ma. Chúng tôi không thể thấy rõ đó là ai. Nhưng dù sao thì hiện tại ông ấy đang được đưa ra khỏi phòng họp. Như chúng ta đều biết, trong nghị trường không được phép sử dụng khẩu hiệu hay các vận dụng che giấu danh tính. Xin lỗi, chúng ta hãy giữ trật tự trong phòng họp, nghị sĩ Molinari. Đến với tình hình đối đầu thuế quan giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới, thưa quý vị, sau thỏa thuận giảm thuế 115%, được xem là đình chiến tạm thời trong cuộc chiến thương mại khốc liệt nhất lịch sử giữa Mỹ và Trung Quốc, Washington và Bắc Kinh đã ngay lập tức triển khai loạt động thái chiến lược nhằm tranh giành ảnh hưởng ở các thị trường mới nổi. Trung Quốc ký loạt thỏa thuận hàng tỷ đô với Brazil trong chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Lula. Trong đó, gia hạn hoán đổi tiền tệ song phương 190 tỷ nhân dân tệ, tương đương 26,4 tỷ đô la Mỹ. Công ty giao đồ ăn Meituan của Trung Quốc rót 1 tỷ đô la Mỹ mở rộng tại Brazil. Tập đoàn Misu mở cửa hàng đầu tiên, cam kết mua 4 tỷ nhân dân tệ nông sản, tạo 25.000 việc làm. Công ty năng lượng hạt nhân China General Nuclear đầu tư 3 tỷ yuan, tương đương 580 triệu đô la Mỹ cho dự án năng lượng tái tạo. Hãng xe Craigon Motor GWM cam kết đầu tư 6 tỷ yuan, tương đương 1,16 tỷ đô la Mỹ mở rộng sản xuất. Các thương hiệu công nghệ như Didi Chusan, Envision Energy, Longxing cũng công bố kế hoạch tăng cường hiện diện ở Brazil. Trong khi đó, trong chuyến công du đầu tiên của nhiệm kỳ 2, Tổng thống Trump đáp xuống Ả Rập Xê Út và Qatar, kích hoạt loạt thỏa thuận khổng lồ. Riyadh cam kết đầu tư 600 tỷ đô la Mỹ vào các lĩnh vực chiến lược của Mỹ như năng lượng, công nghệ, khoáng sản. Các ông lớn như Elon Musk, Larry Fink, Sam Altman, Jensen Huang dự tiệc làm việc cùng Thái tử Ả Rập bin Salman. Google, Oracle, AMD, Uber cam kết đầu tư 80 tỷ đô la Mỹ vào các công nghệ biến đổi cuộc chơi. Starlink được Ả Rập Xê Út phê duyệt cho hàng không và hàng hải. Tesla chuẩn bị triển khai robot taxi tại đây. Qatar Airways ký hợp đồng mua 210 máy bay Boeing trị giá 96 tỷ đô la Mỹ, đơn hàng lớn nhất lịch sử của hãng. Tổng giá trị các thỏa thuận của Mỹ-Qatar lên tới 243,5 tỷ đô la Mỹ, mở đường cho trao đổi kinh tế 1.200 tỷ đô la Mỹ. Theo South China Morning Post, giới phân tích cảnh báo Trung Quốc đang thu hoạch trái ngọt từ chiến lược gắn bó lâu dài với các nước đang phát triển. Trong khi đó, Mỹ dưới thời Trump không giấu giếm mục tiêu càn quét hợp đồng để giành lại ảnh hưởng. Đình chiến thương mại với nhau chỉ là tạm thời, cuộc chiến giành bá quyền đang tăng tốc. Theo tờ South China Morning Post đưa tin độc quyền, Trung Quốc đang triển khai nhiều chương trình tuyển dụng đặc biệt nhằm thu hút các nhà khoa học cấp khoa hiện đang làm việc tại Hoa Kỳ, trong bối cảnh môi trường nghiên cứu ở xứ cờ Hoa đang đối mặt với nhiều bất ổn do các chính sách siết chặt của chính quyền Tổng thống Donald Trump. Nguồn tin cho biết các vị trí sau tiến sĩ với mức lương lên tới 100.000 đô la Mỹ mỗi năm hiện được Trung Quốc mời chào dành riêng cho các nhà nghiên cứu đang cân nhắc rời Mỹ vì áp lực tài chính và chính trị. Mức thu nhập này tương đương với lương của một trợ lý giáo sư, cao gấp đôi so với mức trung bình của một nhà nghiên cứu sau tiến sĩ ở Mỹ. Chương trình đang thúc đẩy ngày càng nhiều nhà khoa học gốc Hoa cân nhắc việc trở về Trung Quốc. Một số nhà nghiên cứu cho biết họ sẽ chỉ công khai quyết định sau khi hoàn tất các thủ tục cần thiết. Kể từ khi ông Donald Trump quay trở lại Nhà Trắng vào tháng 1 năm nay, các nhà khoa học gốc Hoa tại Mỹ đang phải đối mặt với hai sức ép lớn. Một mặt, ngân sách nghiên cứu cho các trường đại học và viện nghiên cứu bị cắt giảm mạnh. Mặt khác, chiến dịch mang tên sáng kiến Trung Quốc từ nhiệm kỳ trước của ông Trump vốn nhằm điều tra các mối liên hệ giữa các nhà nghiên cứu gốc Hoa và Trung Quốc vẫn chưa chấm dứt hoàn toàn, khiến không ít người cảm thấy bị giám sát và thiếu an toàn trong môi trường làm việc. Cùng lúc đó, Trung Quốc và một số quốc gia châu Âu đang tận dụng cơ hội để thu hút giới khoa học Mỹ bằng các chính sách ưu đãi.
Tại một hội nghị ở Paris gần đây, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen công bố chương trình Chọn châu Âu cho khoa học với gói hỗ trợ trị giá 500 triệu euro nhằm biến châu Âu thành điểm đến hấp dẫn thu hút các nhà nghiên cứu trong 2 năm tới. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng tuyên bố sẽ đầu tư thêm 100 triệu euro để thu hút nhân tài quốc tế với thông điệp "Nếu bạn yêu tự do, hãy đến Pháp nghiên cứu". Theo khảo sát của tạp chí Nature công bố hồi tháng 3, hơn 75% nhà khoa học đang làm việc ở Mỹ cho biết đang cân nhắc rời khỏi quốc gia này. Châu Âu và Canada là 2 điểm đến được lựa chọn hàng đầu. Về tình hình xung đột ở châu Á-Thái Bình Dương, thưa quý vị, đài RT đưa tin cơn giận dữ bùng nổ sau vụ tấn công đẫm máu ở Kashmir đã khiến Ấn Độ mở màn một cuộc tấn công ngoại giao toàn diện nhằm gán nhãn tổ chức khủng bố cho nhóm vũ trang The Resistance Front TRF, lực lượng bị cáo buộc đứng sau vụ thảm sát khiến 26 người, chủ yếu là khách du lịch thiệt mạng hôm 22 tháng 4 tại Pahalgam. Trong nỗ lực chưa từng có, chính phủ Ấn Độ đã cấp tốc cử phái đoàn tới New York, nơi họ trực tiếp vận động các cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc, bao gồm Ủy ban Trừng phạt 1267, Văn phòng chống khủng bố và Ủy ban chống khủng bố nhằm cô lập TRF trên trường quốc tế. Theo tờ Indian Express, New Delhi không chỉ thúc giục các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc lên án TRF, mà còn yêu cầu áp dụng biện pháp trừng phạt toàn diện, từ đóng băng tài sản, phong tỏa nguồn tài trợ cho đến truy bắt các thủ lĩnh của nhóm này. Ấn Độ viện dẫn tuyên bố ngày 25 tháng 4 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu trừng trị những kẻ tổ chức, tài trợ và thực hiện các hành vi khủng bố. Theo New Delhi, TRF đã tuyên bố nhận trách nhiệm vụ tấn công và các bằng chứng từ mạng xã hội cho thấy mối liên hệ rõ ràng với tổ chức khủng bố Lashkar-e-Taiba ở Pakistan, làm dấy lên nghi ngờ về vai trò của Islamabad. Giới chức Ấn Độ cũng khẳng định đã tiêu diệt 3 thủ lĩnh TRF, bao gồm chỉ huy địa phương, trong các cuộc truy quét gần đây ở Jammu và Kashmir. Ấn Độ cảnh báo nếu Liên Hợp Quốc không hành động, New Delhi sẽ tiếp tục trấn áp bằng mọi giá, kể cả khi căng thẳng với Pakistan leo thang. Sau China Morning Post đưa tin, trong 5 ngày qua, Đài Loan ghi nhận sự gia tăng đáng kể hoạt động quân sự của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA gần hòn đảo, trùng với thời điểm quân đội Đài Loan tổ chức các cuộc diễn tập phòng thủ đổ bộ thường niên. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết trong 24 giờ tính đến sáng 14 tháng 5, có 29 máy bay và 9 tàu của PLA hoạt động gần đảo, trong đó 18 máy bay vượt qua đường trung tuyến eo biển Đài Loan. Tính từ Chủ nhật đến nay, tổng cộng đã có 161 lượt xuất kích của PLA. Hôm Chủ nhật 11 tháng 5, PLA tiến hành một cuộc tuần tra sẵn sàng chiến đấu động lực với 30 máy bay, bao gồm J-16, máy bay cảnh báo sớm KJ-500 và UAV. Bắc Kinh không công bố thông tin chính thức về hoạt động này. Trước đó, hồi đầu tháng 4, PLA đã thực hiện cuộc tập trận lớn Sấm sét eo biển 2025A với 135 máy bay và 38 tàu trong 2 ngày. Trong khi đó, Đài Loan tiếp tục tổ chức các cuộc thử nghiệm năng lực tấn công chính xác và chống đổ bộ, bao gồm thử nghiệm HIMARS, hệ thống pháo phản lực Mỹ và Thunderbolt 2000. Diễn tập cũng được tiến hành tại đảo Kim Môn, gần thành phố Hạ Môn, Trung Quốc đại lục. Trung Quốc coi Đài Loan là lãnh thổ không thể tách rời và không loại trừ khả năng sử dụng vũ lực. Trong khi đó, Mỹ dù không công nhận Đài Loan là quốc gia độc lập, vẫn tiếp tục viện trợ vũ khí cho Đài Bắc và phản đối mọi thay đổi nguyên trạng. Tờ Global Times đưa tin Trung Quốc và Singapore đã bắt đầu một cuộc diễn tập hải quân thực binh kéo dài 2 ngày tại Biển Đông vào ngày thứ Tư 14 tháng 5, trong một động thái mà một chuyên gia quân sự Trung Quốc cho rằng sẽ góp phần vào an ninh và ổn định khu vực, xét đến vị trí chiến lược của Singapore gần eo biển Malacca. Theo tường thuật của China Bugle, một tài khoản truyền thông chính thức trực thuộc Trung tâm Truyền thông của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA, các tàu chiến tham gia từ Hải quân Trung Quốc và Singapore đã xuất phát từ căn cứ Hải quân Changi của Singapore vào sáng thứ Tư, sau đó hội quân tại một khu vực huấn luyện định trước để bắt đầu cuộc diễn tập thực binh kéo dài 2 ngày. Vào lúc 9 giờ sáng ngày 14 tháng 5, tàu săn phá thủy lôi Chishui và tàu hộ vệ tên lửa dẫn đường Suchang của Hải quân Trung Quốc rời cảng với sự hỗ trợ của các tàu kéo và nhân viên hậu cần Singapore, cùng với tàu hộ vệ RS Steadfast của Hải quân Singapore. China Bugle cho biết, đồng thời nhấn mạnh rằng 3 tàu này đã hội quân với tàu chống thủy lôi RS Bidok của Singapore. Theo thông cáo báo chí của Bộ Quốc phòng Singapore, giai đoạn trên biển của cuộc diễn tập sẽ được tiến hành trong vùng biển phía Nam của Biển Đông, nằm trong vùng biển quốc tế từ thứ Tư đến thứ Năm. Cuộc diễn tập thực binh này là một phần trong chương trình diễn tập hợp tác hàng hải 2025 giữa Trung Quốc và Singapore. Toàn bộ chương trình diễn tập đã được khởi động từ thứ Sáu tuần trước với giai đoạn trao đổi tại cảng.
theo một tuyên bố trước đó của Hải quân BOA. Cuộc diễn tập bao gồm các nội dung huấn luyện như điều hướng trong vùng biển có nguy cơ mìn, bắn pháo hải quân vào mục tiêu trên biển, phối hợp tìm kiếm và cứu nạn, quy trình sơ tán y tế nhằm đánh giá kết quả của quá trình lập kế hoạch và thảo luận chiến thuật đã được tiến hành trong giai đoạn ở cảng. Trước khi diễn tập hợp tác hàng hải 2025 diễn ra, hai tàu chiến của Hải quân BOA cũng đã tham gia triển lãm và Hội nghị Quốc phòng Hàng hải Quốc tế châu Á IMDES Asia 2025 khai mạc vào ngày 6 tháng 5 tại Trung tâm Triển lãm Changi ở Singapore. Các chuyên gia Trung Quốc cho rằng sự kiện này đã trình diễn năng lực quốc phòng của Trung Quốc và tăng cường lòng tin cũng như tình hữu nghị với các quốc gia trong khu vực. Ngày 15 tháng 5, quân đội Thái Lan thông báo hơn 400 người dân Myanmar đã vượt biên sang nước này sau khi các nhóm vũ trang dân tộc thiểu số tấn công một căn cứ quân sự của chính quyền quân sự Myanmar gần khu vực biên giới. Cụ thể, vào rạng sáng cùng ngày, lực lượng quân giải phóng nhân dân Karen và tổ chức phòng vệ quốc gia Karen đã sử dụng máy bay không người lái tấn công căn cứ quân sự của chính quyền quân sự Myanmar ở gần tỉnh Thác, cách thủ đô Bangkok khoảng 400 km về phía Tây Bắc. Số người dân Myanmar chạy sang biên giới Thái Lan đã được bố trí tạm trú tại một ngôi chùa và tu viện gần đó, trong khi quân đội Thái Lan tăng cường tuần tra, giám sát chặt chẽ vùng biên giới. Sau cuộc đảo chính quân sự năm 2021, Myanmar rơi vào cuộc nội chiến kéo dài, trong đó chính quyền quân sự đối đầu gay gắt với các lực lượng du kích, ủng hộ dân chủ và nhiều nhóm vũ trang dân tộc thiểu số hoạt động lâu năm ở vùng biên giới. Giao tranh gần đây chủ yếu tập trung vào giành quyền kiểm soát các cửa khẩu biên giới, những điểm chiến lược giúp các nhóm vũ trang thu lợi lớn từ việc vận hành các trạm thu phí sinh lợi, đồng thời kiểm soát các tuyến đường thương mại và buôn lậu quan trọng. Theo số liệu từ Liên Hợp Quốc, hiện có hơn 81.000 người Myanmar đang tị nạn tại Thái Lan do nội chiến kéo dài. Cũng trong ngày 15 tháng 5, Ủy ban Bảo vệ Thông tin Cá nhân Hàn Quốc PIPC đã ra quyết định xử phạt gần 1 triệu đô la Mỹ đối với nền tảng thương mại điện tử Temu của Trung Quốc sau khi phát hiện công ty này chuyển thông tin cá nhân của người dùng Hàn Quốc ra nước ngoài mà không có sự đồng ý. Theo Ủy ban Bảo vệ Thông tin Cá nhân Hàn Quốc, Temu đã ủy quyền lưu trữ và xử lý dữ liệu người dùng cho các đối tác tại Trung Quốc, Singapore, Hàn Quốc và Nhật Bản, nhưng không công khai điều này trong chính sách bảo mật, cũng như không thông báo tới người dùng. Không chỉ vậy, nền tảng thương mại điện tử có trụ sở tại Trung Quốc còn không chỉ định đại diện pháp lý ở nước sở tại, điều bắt buộc theo luật Hàn Quốc, dù có trung bình 2,9 triệu người dùng mỗi ngày tại đây. Temu đồng thời thiết kế quy trình xóa tài khoản quá phức tạp, gây khó khăn cho người dùng trong việc tự bảo vệ thông tin cá nhân. Mức phạt cho những vi phạm trên là 1,39 tỷ won, tương đương khoảng 997.000 đô la Mỹ. Trong phản hồi chính thức gửi AFP, đại diện Temu cho biết công ty tôn trọng quyết định của cơ quan chức năng Hàn Quốc và đã hợp tác đầy đủ trong quá trình điều tra. Nền tảng cũng đang điều chỉnh các chính sách bảo mật để phù hợp với quy định tại địa phương. Đây không phải là trường hợp duy nhất. Trước đó, AliExpress, nền tảng thương mại điện tử quốc tế thuộc sở hữu của tập đoàn Alibaba Trung Quốc, cũng đã bị Hàn Quốc phạt gần 2 tỷ won. Còn Meta, công ty mẹ của Facebook có trụ sở tại Mỹ, phải nộp phạt tới 21,6 tỷ won vì thu thập và chia sẻ trái phép thông tin nhạy cảm của người dùng cho bên thứ ba. Theo thông tin trên trang Independent của Anh, một nhà hàng nổi tiếng tại thành phố Osaka, Nhật Bản vừa lên tiếng xin lỗi sau khi một chi nhánh của nhà hàng này dán biển cấm phục vụ khách du lịch Trung Quốc với lý do hành vi không lịch sự. Theo đó, nhà hàng Hyacinth Charcoal Grilled Chicken Skewers tọa lạc tại quận Nishi, Osaka, chuyên phục vụ các món nướng, được cho là đã treo một tấm biển bằng tiếng Trung trên cửa ra vào với nội dung từ chối phục vụ khách hàng người Trung Quốc. Biển báo ghi rõ, nhiều người cư xử không lịch sự, chúng tôi không phục vụ khách Trung Quốc. Xin cảm ơn quý khách đã thông cảm. Ngay sau khi sự việc lan truyền, công ty Saraya Holdings, chủ sở hữu chuỗi nhà hàng, lên tiếng xin lỗi và cho biết tấm biển này được treo mà không có sự cho phép của công ty, đồng thời đã được tháo bỏ khi vừa phát hiện. Phía công ty cũng khẳng định các cửa hàng luôn chào đón mọi khách hàng, trong đó có khách quốc tế, và cam kết sẽ không thay đổi chính sách phục vụ này trong tương lai. Sự việc làm dấy lên các cuộc tranh luận trái chiều trên mạng xã hội và truyền thông quốc tế. Nhiều ý kiến cho rằng hành động trên là phân biệt đối xử, đồng thời làm gia tăng định kiến tiêu cực về khách du lịch Trung Quốc. Nhóm khách từng bị ghi nhận có những hành vi chưa phù hợp trong nhiều quốc gia. Trong khi đó, một số người ủng hộ quyền từ chối phục vụ của nhà hàng dựa trên trải nghiệm cá nhân hoặc các hành vi thiếu kiểm soát của một bộ phận khách du lịch. Đây không phải lần đầu tiên các vấn đề liên quan đến hành vi của khách du lịch Trung Quốc gây chú ý ở các nước châu Á. Trước đó, nhiều hành động mạo hiểm để chụp ảnh hay xâm phạm các khu vực văn hóa tôn giáo từng được báo chí quốc tế đề cập.
Vụ việc tại Osaka một lần nữa cho thấy sự cần thiết phải nâng cao ý thức văn hóa và tinh thần trách nhiệm trong hoạt động du lịch, đồng thời đặt ra yêu cầu tăng cường công tác quản lý và định hướng hành vi của du khách quốc tế. Khu vực châu Á-Thái Bình Dương đang đối mặt với làn sóng đe dọa mạng ngày càng phức tạp khi các hoạt động gián điệp, chiến dịch thông tin sai lệch, tấn công bằng phần mềm tống tiền và phá hoại cơ sở hạ tầng số đang lan rộng. Trong khi các quốc gia trong khu vực đầu tư vào lực lượng mạng quân sự, nhiều nguy cơ mới nổi đã vượt ra ngoài không gian mạng truyền thống, đòi hỏi một chiến lược phòng thủ đa miền, bao gồm cả đáy đại dương và không gian vũ trụ. Theo Verbertat Vikramsingh, nghiên cứu viên chương trình Sức mạnh không gian mạng và xung đột tương lai có trụ sở tại Singapore, không gian mạng vốn dựa trên hạ tầng vật lý như cáp quang dưới biển và vệ tinh. Các sự kiện gần đây cho thấy tấn công vào các tầng vật lý này đang gia tăng. Nổi bật là vụ phá hoại hệ thống vệ tinh Viasat của Ukraine trước khi Nga tấn công vào năm 2022 và nghi vấn Trung Quốc liên quan đến việc cắt cáp ngầm ở biển Baltic năm 2024. Tại châu Á, Đài Loan đã ghi nhận ít nhất 11 sự cố đứt cáp kể từ năm 2023, một số bị quy trách nhiệm cho tàu dân sự Trung Quốc. Philippines và Indonesia cũng chịu nhiều cuộc tấn công mạng có dấu hiệu liên quan đến các tranh chấp chủ quyền biển. Kể từ năm 2017, ít nhất 11 quốc gia trong khu vực đã thiết lập hoặc cải tổ các lực lượng mạng quân sự. Singapore nổi bật với năng lực mạng phát triển, trong khi Nhật Bản và Ấn Độ đang tăng cường năng lực tấn công và phối hợp mạng điện tử. Indonesia và Philippines vẫn trong giai đoạn đầu hình thành chiến lược mạng quốc gia. Tuy nhiên, việc phát triển chiến lược mạng ở nhiều nước vẫn mang tính phản ứng, dễ bị gián đoạn bởi thay đổi chính trị hoặc xung đột lợi ích giữa quân đội và xã hội dân sự. Khi cáp ngầm bị tấn công, nhiều khu vực như Đài Loan chuyển sang dựa vào vệ tinh. Tuy nhiên, vệ tinh cũng không an toàn. Trung Quốc đã thể hiện khả năng gây nhiễu và phá hoại vệ tinh trong xung đột tiềm tàng. Trong khi đó, các mạng vệ tinh như Starlink, dù hỗ trợ Ukraine hiệu quả, cũng bị lợi dụng bởi các trung tâm lừa đảo mạng ở Campuchia, Lào và Myanmar, gây thiệt hại tới 75 tỷ đô la Mỹ. Với bối cảnh cáp ngầm bị cắt, vệ tinh bị tấn công và các cuộc xâm nhập mạng ngày càng tinh vi, các quốc gia châu Á-Thái Bình Dương cần nhìn nhận không gian mạng là một không gian chiến đấu liên miền, từ đáy biển, mặt đất đến vũ trụ. Điều này đòi hỏi tư duy chiến lược dài hạn, học thuyết quân sự phù hợp và hợp tác khu vực để xây dựng năng lực phòng thủ tổng thể. Ở Mỹ, hơn 1.000 nhân viên pha chế của chuỗi cà phê Starbucks tại 75 cửa hàng trên toàn quốc đã tiến hành đình công kể từ ngày 12 tháng 5 vừa qua. Nguyên nhân được cho là do phản đối quy định đồng phục mới vừa được công ty ban hành. Theo quy định có hiệu lực từ đầu tuần này, toàn bộ nhân viên tại các cửa hàng do Starbucks trực tiếp quản lý hoặc nhượng quyền tại Mỹ và Canada buộc phải mặc áo thun đen trơn cùng quần kaki, quần đen hoặc quần jean xanh lam khi làm việc. Trước đó, nhân viên được phép lựa chọn trang phục với nhiều màu tối và họa tiết hơn. Phía Starbucks cho biết, thay đổi này nhằm giúp tạp dề xanh lá, biểu tượng thương hiệu của công ty trở nên nổi bật hơn, đồng thời mang đến sự nhất quán và cảm giác gần gũi cho khách hàng. Tuy nhiên, công đoàn đại diện cho nhân viên của hơn 570 cửa hàng Starbucks Mỹ cho rằng quy định đồng phục là vấn đề cần được đưa ra thương lượng tập thể với người lao động. Đại diện công đoàn nhấn mạnh, thay vì tập trung vào trải nghiệm của nhân viên và khách hàng, Starbucks lại ưu tiên các chính sách mang tính hình thức. Một số nhân viên cũng bày tỏ bức xúc khi công ty vẫn tiếp tục bán các mẫu quần áo thương hiệu Starbucks trên hệ thống nội bộ, dù chính những trang phục đó lại không còn được phép sử dụng tại nơi làm việc. Starbucks đã thông báo sẽ phát miễn phí 2 áo thun đen cho mỗi nhân viên như một phần của việc triển khai quy định mới. Phản hồi thông tin về cuộc đình công, Starbucks cho biết hành động này chỉ gây ảnh hưởng hạn chế đến hoạt động chung, với hơn 99% cửa hàng vẫn mở cửa và phục vụ bình thường. Đồng thời, Starbucks kêu gọi công đoàn quay lại bàn đàm phán thay vì tập trung vào hoạt động phản đối. Công đoàn đại diện cho người lao động Starbucks bắt đầu vận động thành lập công đoàn tại các cửa hàng ở Mỹ từ năm 2021. Tuy đã thống nhất nối lại đàm phán từ tháng 2 năm nay, nhưng đến thời điểm hiện tại, hai bên vẫn chưa đạt được thỏa thuận chung. Trong tuần này, công đoàn cũng đã nộp đơn khiếu nại lên Ủy ban Quan hệ Lao động Quốc gia, cáo buộc Starbucks không tiến hành thương lượng về quy định đồng phục mới. Thưa quý vị, CNN vừa có tin thú vị, trong khi hơn 1.000 trẻ em tại Mỹ được đặt tên là King, vua trong năm qua, thì ở New Zealand, cái tên này lại một lần nữa đứng đầu danh sách tên trẻ sơ sinh bị cấm. Theo luật đặt tên nghiêm ngặt của New Zealand, mọi cái tên mang danh xưng hoàng gia như King, Prince, Princess, Duke, Majesty, Emperor đều không được chấp nhận vì vi phạm quy định. Tên không được giống chức danh chính thức, không thô tục, không quá dài hay chứa số kỷ hiệu. Năm 2023, cái tên King bị thay thế ở vị trí đầu bảng cấm bởi Prince, nhưng năm nay lại quay trở lại ngai vàng không mong muốn. Các biến thể sáng tạo như Kingji, Kingzi, Prinzi, Royalty, Prince cũng bị gạch tên không thương tiếc. Thậm chí cả những cái tên như Sativa và Indica
vốn là tên các giống cần sa, cũng bị loại vì lý do hình ảnh xã hội. Một cái tên từng phổ biến là Fanny cũng không được thông qua. Mỗi năm New Zealand có khoảng 60.000 trẻ ra đời, nhưng có trung bình 30 đến 40 cái tên bị từ chối. Cha mẹ có thể trình bày lý do chọn tên, nhưng quyết định cuối cùng vẫn thuộc về Tổng đăng ký quốc gia. New Zealand không cô đơn trong chuyện kiểm soát tên con. Ở Pháp, tên Nutella từng bị cấm vì có thể khiến trẻ bị trêu chọc. Thụy Điển từng bắt các tên như Metallica, Superman hay một chuỗi ký tự vô nghĩa dài ngoằng mà không ai đọc nổi. Riêng ở Mỹ, mọi thứ gần như đều được chấp nhận, miễn là bạn dám. Năm 2008, một người đàn ông được phép đổi tên thành In God We Trust, nhưng một người khác ở New Mexico lại bị từ chối khi muốn đổi tên thành F Censorship, nghĩa là chửi mắng những yếu tố bị kiểm duyệt. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Thay mặt những người thực hiện chương trình, xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.